Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn sẽ không thể ngờ được một lão đạo sĩ mù lòa, chuyên gia nịnh hót và phải lang thang kiếm ăn bằng nghề bắt ma trừ tà lại từng có quá khứ khiến cả thiên hạ khiếp sợ khi chém hết toàn bộ chân long trong thiên hạ. Nhưng khoan, hãy nói về quá khứ lẫy lừng kia. Ngay bây giờ, hãy cùng mình bắt đầu tìm hiểu từ cái tên Giả Thịnh, đạo hiệu Huyền Cốc Tử. Đầu tiên về xuất thân, Giả Thịnh lão nhân quê ở Hào Châu, thuộc trung bộ Bảo Bình Châu, vùng đất được mệnh danh là quê hương của rượu, nơi mà đến con chim sẻ cũng uống được hai lạng. Có lẽ vì thế mà sau này, lão luyện được một tửu lượng vô địch, xứng đáng giả lão thần tiên trên bàn nhậu. Dưới cơ duyên xảo hợp, lão bái nhập Cầu Chân Quan. Đây từng là đại môn phái hàng đầu của Nam Giản Quốc. Nhưng đến đời Giả Thịnh thì đã suy tàn từ cả trăm năm trước. Sư môn hưu quạnh, sư trưởng lần lượt quy tiên, nhân tài chẳng còn ai, nhưng lão vẫn kiên trì ở lại, dốc lòng tu luyện Ngũ Lôi Chính Pháp, bí thuật bất truyền của Long Hồ Sơn. Chớ trêu thay, pháp môn mà tổ sư truyền lại thực ra không trọn vẹn, chỉ là chút kiến thức da lông học lỏm được từ một buổi hội lớn. Hậu quả là Giả Thịnh tu hành gượng ép, không những bị tổn thương căn cơ mà còn chịu thiên khiển, đôi mắt nổ tung, vĩnh viễn chìm trong bóng tối. Từ đó, giang hồ xuất hiện một lão đạo sĩ mù. Khi tu đến luyện khí sĩ đệ thất cảnh, Giả Thịnh bắt đầu du ngoạn tứ phương và thu nhận hai đệ tử đặc biệt. Đầu tiên là thiếu niên chân thọt, xuất thân yêu tộc tên Triệu Đăng Cao, chính kiếm quyết này lại phù hợp để kế thừa Ngũ Lôi Chính Pháp, vốn cần sự thương xót của thiên đạo. Người thứ hai là Điền Cửu Nhi, cô bé có dòng máu hiếm như Phúc Tuyền. Với các tu sĩ khác, cô bé chẳng khác nào cây dụng tiền, nhưng Giả Thịnh chưa bao giờ lợi dụng đệ tử để trục lợi. Ba thầy trò cứ thế nương tựa vào nhau, phân du trảm yêu trừ ma, dù làm việc nghĩa nhưng vì tu hành tốn kém lại không có danh tiếng, họ thường xuyên rơi vào cảnh cháy túi, thậm chí bị người đời hiểu lầm là đám đào lửa giang hồ. Thế nhưng ít ai biết, cái sắc phàm của Giả Thịnh lại là vật chứa của Trần Thanh Lưu, vị kiếm tu thập tứ cảnh đầu tiên của hạo nhiên thiên hạ. Cách đây 3.000 năm, Trần Thanh Lưu sinh ra đã bị gieo hai con dao long vào mắt, chịu đau đớn thấu trời và mang mối thù tận xương tủy với loài rồng. Ông từng lập đại nguyện chém hết chân long trong thiên hạ. Sau khi hoàn thành tông nguyện, ông chọn cách du hí nhân gian, gửi tâm thần vào thân xác người khác để tránh sự truy đuổi và mưu toan của Lục Trầm. Ông cứ thay đổi thân xác liên tục cho đến khi trú ngụ trong Giả Thịnh. Chỉ đến khi Tề Tĩnh Xuân, người đầu tiên nhìn thấu thân phận này, đã chủ động mời rượu, chân thân Trần Thanh Lưu mới chịu lộ diện. Khi ấy, Tề tiên sinh đã đỡ giúp ông một kiếm của thiên đạo, khiến vị Trảm Long nhân kiêu ngạo này nợ một ân tình rất lớn. Sau khi Ly Châu Động Thiên vỡ nát, Giả Thịnh đụng độ nhóm của Trần Bình An. Lúc đó, ba thầy trò đang đói meo râu, định bụng kiếm chắc chút đỉnh từ đám trẻ, nào ngờ họ lại đụng phải nữ quỷ áo cưới. Dù sợ đến mức muốn rớt tim, nhưng bản tính hiệp nghĩa trỗi dậy, lão đạo sĩ mù vẫn rút kiếm gỗ đào ra chắn trước mặt mọi người, dù biết rõ là lấy trứng trọi đá. Cũng may mà Ngụy Tấn kịp đến giải vây nên cả nhóm mới thoát nạn. Có thể nói, sự lợi hại của Giả Thịnh không nằm ở trên nắm đấm của lão đâu, bản sự lớn nhất của vị giả đạo sĩ này lại nằm ở sự nhạy bén trong việc nhìn người, cũng như là cách đối nhân xử thế trôi chảy đến hoàn hảo. Lấy ví dụ nhé, chỉ thông qua 3 chi tiết là đoàn học trò có hướng đi từ phía Bắc xuống phía Nam là 1, có cường giả 11 cảnh bảo hộ là 2 và viên xà đàn thạch mà Trần Bình An đưa cho đệ tử thọt chân là 3. Từ đó Giả Thịnh liền dám khẳng định những thiếu nam thiếu nữ này là học trò của Tề Tĩnh Xuân. Thế là sau đó, Giả lão thần tiên liền có cách tăng cường quan hệ với nhóm học trò này, đó là cẩn thận căn dặn rằng cách nơi đây khoảng 100 dặm đường có một quỷ vật 4 cảnh vô cùng cường đại và vô cùng nguy hiểm, dặn dò nhóm học trò phải hết sức cẩn thận. Sau đó, lão còn tặng lại Sưu Sơn Đồ tổ truyền cho nhóm người Trần Bình An. Sưu Sơn Đồ là gì ấy à? Có thể coi nó là một cuốn bách khoa toàn thư về các loài quái vật có trong đó. Trần Bình An đáp lễ bằng một viên xà đảm thạch và chỉ điểm họ đến Long Tuyển quận tìm cơ hội an cư. Sau vài năm lăn lộn khởi nghiệp ở kinh thành Đại Ly nhưng thất bại, nghe tin đồn Nguyệt Tú thực chất là con gái của thánh nhân Nguyện Cung, Giả Thịnh quyết định đánh cược vận may quay lại Long Tuyển quận. Tại đây, ông gặp lại Trần Bình An vừa trở về từ Thư Giản Hồ sau 7 năm xa cách. Chàng thiếu niên năm nào giờ gầy gò, khí thế trầm ổn đến mức đáng sợ sau những giày vò của Vấn Tâm Cục. Trên bàn rượu tái ngộ, Giả Thịnh bề ngoài cười nói vui vẻ nhưng trong lòng như ngồi trên đống lửa. Ông liên tục niệm chú trong đầu, mong Trần Bình An mở lời giữ lại, dù chỉ một câu khách sáo để ông có cớ leo lên. Thế nhưng Trần Bình An lại im lặng đến phút chót. Vì chốt diễn diện cuối cùng, Giả Thịnh đánh dắt díu đệ tử cáo từ. Mãi đến khi ra khỏi Cửu Tử lầu, Trần Bình An mới ngỏ lời mời. Ta bây giờ ở Lạc Phách Sơn, lần sau lão đạo trưởng lại đi qua, có thể lên núi ngồi chơi. Chỉ một câu nói ấy khiến Giả Thịnh mừng như mở cờ trong bụng. Tuy nhiên, lão cáo giả này vẫn quyết định đi Hồng Trúc Trấn làm ăn thêm nửa năm để chứng tỏ mình không phải kẻ đến đường cùng mới quay về ăn bám, giữ lại chút thể diện của người tu hành. Sau này, nhờ cơ duyên gặp đoàn người Lý Bảo Bình, ba thầy trò được đón về, chính thức cắm rễ tại tiệm thảo đầu ở hẻm Kỵ Long và trở thành ký danh cung phụ của Lạc Phách Sơn. Tại đây, tài năng nịnh hót thêm bẩm, không phải nói là nghệ thuật tâng bốc của Giả Thịnh mới thực sự tỏa sáng. Lão kết thân với con dao long ngốc nghếch Trần Linh Quân, đây quả là một sự sắp đặt trớ trêu của số phận.
Một kẻ mang vỏ bọc trảm long nhân, chuyên chém rồng, lại đi kết nghĩa huynh đệ, cắt ăn thề với một con dao long. Thôi Đông Sơn từng cười nhạo rằng Trần Linh Quân đúng là mạng lớn mới sống sót nổi bên cạnh cái vỏ bọc nguy hiểm ấy. Cặp bài trùng này suốt ngày chén chú chén anh, Trần Linh Quân thì khoái chí khoe khoang những chiến tích hư cấu như mắng Nguyện Cung, vỗ vai Lục Trầm, thách thức Thôi Thành, còn Giả Thịnh thì tung hứng nhịp nhàng, buông những lời khen ngại đúng chỗ ngứa, khiến Trần Linh Quân sướng rơn người mà vẫn tin sái cổ. Khả năng ăn nói của Giả Thịnh khéo léo đến mức ngay cả khi nịnh nọt cũng khiến người nghe cảm thấy chân thành, mát lòng mát dạ, xứng danh giả lão thần tiên. Về sau, khi Trần Bình An mở rộng thế lực sang Đồng Diệp Châu và lập Thanh Bình Kiếm Tông, Giả Thịnh được trọng dụng làm quản sự bến đỏ, rồi giảng sư tại Ngự Hải Thư viện. Trần Bình An từng nói, thế sự động minh giai học vấn, nhân tình đạt luyện tức văn chương. Những kinh nghiệm xương gió và cách đối nhân xử thế khéo léo của Giả Thịnh chính là thứ học vấn quý giá mà sách vở không dạy được. Từ một lão đạo sĩ mù bị người đời khinh rẻ, Giả Thịnh giờ đây được người dân kính trọng, gọi là giả lão thần tiên. Cuối đời, lão có rượu ngon, có đệ tử hiếu thảo, có tri kỷ để khoác lác, và quan trọng nhất là có một nơi trốn thực sự, coi lão là người nhà. Đó có lẽ là cái kết viên mãn nhất cho nhân vật này đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.